Mời mọi người mukbang con sò siêu to của em nha. Con sò này là sò huyết á mọi người. Thấy em ăn sò con mít lùn nhà em nhìn quá trời luôn. Con sò này á, là con sò cù ở trong vuông em mọi người. Kiểu lâu lâu mà chúng được vài con mà chứ không có nhiều đó mọi người. Vì là sò cù á, nên nó bự hơn cái đầu ngón tay của em đó mọi người. Cái đầu ngón tay cái của em ba lớn đó, mà con sò này nó gấp mấy lần cái đầu ngón tay em luôn.